đã đến với channel của thằng 2cm. Lại là mình đây, Lon Cute. Thì mọi người có nhớ cái video hôm qua không? Nó troll mình, nó điện thoại cho người yêu nói chuyện các kiểu con đà điểu luôn. Mình cũng suy nghĩ trong đầu mình, mặt nó dễ giàu gì có người yêu, ai thương nó đâu mà bày đặt điện thoại nói chuyện anh thương em đồ cả đống vô. Xạo xạo cho quen. Theo thông tin mình được biết, theo giấy chứng minh của nó, sổ hộ khẩu của nó, giấy khai sinh của nó luôn, hôm nay là một ngày nó lọt ra đời. Thì mình cũng không biết nữa, xem tay thì mình cũng không biết nữa là cái ngày hôm nay nó lọt ra đời để làm gì nữa. Có Lon Cute rồi mà còn lòi ra thêm thằng 2cm để làm gì nữa. Mình đã chuẩn bị cho nó một màn troll và một sự bất ngờ ở sau clip cho nó nhớ đời nữa luôn, cho nó không bao giờ quên cái sinh nhật này luôn. Bây giờ anh em muốn biết cái màn troll và cái bất ngờ của mình chuẩn bị cho thằng 2cm như thế nào thì hãy theo chân mình. Let's go. Quay bầu trời này biết cái gì không? Em không biết luôn à. Cái này là một cái con người mà vô tâm mà vô hết rồi. Mày đừng quay gì đi, quay lẹ mưa tới kìa. Quay Nó làm gì vậy? dán dữ rồi. Đây nè cả nhà. Giờ tôi muốn hút thuốc. Tôi muốn hút thuốc. Hả? Hả? Tôi muốn hút thuốc. Hả? Tôi muốn hút thuốc. Tôi muốn hút thuốc. gì vậy? Mày muốn hút thuốc? Rồi Lon, hôm nay em yêu có nhớ cái ngày gì của anh không? Có nhớ không? Em yêu không nhớ luôn. Mày vậy luôn. Ê, chuyện khó gì cũng làm được nữa mày. Khó gì? Nghe nè. Chạy. Đã dữ mà. Hôm nay mày không nhớ ngày gì luôn. Bữa nay mày tính triệt sản hay sao mày ngủ luôn mày. Mày vậy luôn. Ngủ luôn. Điên dữ à. Mày ngủ luôn. Sao ngủ đi. Ủa sao ngủ đi. Mày ngủ à.
Này con này điên dữ cơ. Tự nhiên cái này ngày quan trọng nhưng mà không nhớ. Ok anh em, bây giờ mình sẽ đặt cái máy quay ở đây và thế nào nó cũng ra đây, nó nhây nó cái tính của nó thì mọi người cũng đã biết rồi, rất là nhây luôn. Giờ mình sẽ ngó lơ khoảng xíu nữa rồi mình sẽ cho nó một cái bất ngờ nha anh em. Em phải chờ xem nha. Điên hả mày? Mày điên rồi, đi luôn mày. Ê chẹn rồi. Cái này mày không thấy tao đẹp trai? Thấy bên này thấy tao mặc đồ đẹp trai không? Cái quần đẹp đai vậy, điên dữ à. Này thấy đồ đẹp trai không? Không? Cái này mày bị điên hả? Hả? Cái này mày nhớ ngày gì không Lon? Lon Lon, cái này tao kể cho mày nghe, này vui lắm này. Kể cho mày nghe này vui lắm này. Kể cho mày nghe này vui lắm này. Cơm chưa? Cơm chưa, giờ rảnh đi nhổ cỏ mày. Điên dữ à. Cười coi. Ráng nhịn cười nha. Cái này không nói luôn. Không nói luôn mày. Chuyện coi. Cái này không nghĩ quay gì chê vậy. Chuyện nè. Đi. Chơi nè. Á buồn dữ rồi. Á bữa nay ngày gì không nhớ, chán dữ vậy. Điên dữ vậy. Má tìm quần thịt đái nữa chán. Tìm con điên nó. Đây nói chuyện coi. Bực mình nha. Nói chuyện không? Chuyện không? Ra đây nói chuyện đó rồi. Hình như không? Lên canh vậy à? Nói chuyện rồi. Ngồi xuống này. Đó. Mày thích đá hả? Hôm nay nhớ ngày gì không? Hả? Mày lên Facebook tao mày chết ra cái mày thấy luôn. Nhớ ngày gì không? Bữa nay mày thấy tao vui ăn mà đẹp trai. Thấy không? Thấy không? Không nhầu luôn, mày vậy luôn. Bữa nay mày tính cam mà mày tính làm thử thách 24 giờ không nói chuyện hả? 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 À. Ôi dạ dạ. Chán dữ à. Hai con này bị điên nè. Chán gì vô điên dữ, vô Mày điên dữ vậy. vô đó anh nè. Mày đi chơi với bộ mày đi đi đây. Bộ đâu trời. Cút đi đi.
Đi vô nè, vô nè. Đi đi, đừng theo tao nữa. Vô, lên vô. Vô nè. Vô. Đi đi. Vô. Vô. Vô nè. Dạ. Mày Đi đi, dọc heo đi, bật xuống nha. nhớ ngày gì không? Không, Gì không nhớ? đi chợ bò mày đi đi. Cút đi đi. Bộ chạy đi dữ Đi mày. cút đi. Biên. Đi hả mày? Đi ra. Đi đi, tao không muốn phải bắn mặt mày nữa, cút đi đi. Mày ghen hả? Đi đi. Cút ra. Đi không? Ủa? Cho mày đi không? Đi không? Nhây đi biên đi. Cút ra. Bây giờ nó đã lên ở trước, nó nằm, nó ngủ, nó làm gì trển rồi. Bây giờ mình sẽ nấu mì tương đen cho nó nha anh em. Đây là những cái nguyên liệu của mình chuẩn bị. Mì, đây là mì tương đen. Mình có mua 3 gói. Đây. Đây nữa nè. Rồi 2 chai Coca-Cola. Đó. Với 2-3 cây xúc xích luôn. Đây, mình mua kim chi á, thì nó không có kim chi. Kim chi kia thì nó không có ngon. Nè. Đây mình mua thêm mấy cái trứng gà nữa. Đây. Bây giờ mình sẽ bắt đầu lấy nồi nấu nước nha anh em. Có ngày thì mình cũng nhớ. Buồn vai. Năm có một cái sinh nhật đó. Buồn quá. Thì bây giờ trong cái thời gian mình chờ cho cái nồi nước trụng mì của mình nó sôi á, thì mình sẽ đi luộc trứng gà luôn nha, để nhanh chóng để nó dậy nó phát hiện là mình không có tạo cái đó được cái bất ngờ nha anh em. Đây trứng gà đây. Chưa hết từng hết tiền. Đâu? À, đang đâu? Mượn 30.000 làm sinh nhật coi. 30.000 đủ làm rồi ba đi nè, giờ tôi xài có 30.000 rồi điên nè. Hết tiền chán dữ vậy. Đây mình đã trộn xong rồi, bây giờ mình sẽ đi cắt xúc xích và mình sẽ lột trứng gà này ra và trang trí và bưng lên thôi, phải tạo cho nó một cái bất ngờ nha. Nó không có đinh giọng thì nó ở đâu ta? Chắc ngoài đây, chỗ này nay nó ngủ trưa ở ngoài đây luôn nè anh em. Để ra mình coi thử có không, mình kêu nó vô. Trái ơi, Trái. Sao mới quay mình mà dạ cái gì không biết nữa, đi vô đây. Đây. Rau cút ra rồi. Đi vô đây nói nghe nè. Đang buồn nè. Không vô là hối hận lắm á nha. Đang buồn cút ra. Đi, mặc quần gì lòi lum la hết rồi. Đi vô đây nè. Đây. Lẹ đi, để hồi không ngon. Đâu nói chuyện tao mà. Đi lẹ đi. Đi đâu? Đi vô đây nè. Coi cái này hay lắm hả? Nãy gì đi vô đây lẹ lên. Không vô là hối hận đó nha. Cái gì? Không. Đang buồn nè. Lẹ nha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nghe mất địch quá. Không có gì vui. Vậy đây bưng vô. Thôi. Vui không? Ê, vui quá. Vui cái mặt vậy mày. Tôi vui quá. Vậy bưng vô. Cái này gì vậy? Mì tương đen với bánh. Bánh gì ạ? Bánh sinh nhật. Bánh sinh nhật của mày bự quá. Nay kinh tế khó khăn nên mua được bánh vậy thôi. Có nhân đàng hoàng nha. Ủa nãy không nói chuyện tao tự nhiên làm sinh nhật. Nhân sao? Tao không có năn nỉ nha. Này tính nóng lắm nè. Ăn thử có ngon không? Nè có nước ngọt nữa nè. Chế ra. Mày sao chế? Ăn thử có ngon không? Năn nỉ. Chắc mới đọc được trên Facebook à. Trời ơi. Rồi nấu không nè. Nhân sao? Lần sinh nhật cũng là bất ngờ. Vui quá. Ăn hết luôn. Này là cái gì vậy? Mì tương đen. Ông nói ông thèm món này mà. Ăn thử coi. Nè cho nè. Miếng coi. Không thổi nến hả? Tôi mệt quá nghĩ. Nay là tôi mấy tuổi rồi luôn? Tôi 21 tuổi rồi.
Ăn đi Gấp, ăn đi. Có người yêu chưa? Chưa. Chứ hôm qua nói chuyện ai à? Qua nói chuyện với... Trời. Qua nói chuyện với bà kia. Chứ Sao? không phải Bà... đọc thoại hả? Bà 60 mấy tuổi à. Vui quá nè, mà nãy giờ nó không nói chuyện với mình, giờ nó năn nỉ rồi nè. Tay trái. Ngon không? Bữa nay tôi có làm gì đâu. Không thích này nè. Rồi anh em ăn nha. Quên nữa chứ. Miếng đen này ngon á. Đây, mời anh em ăn mì tương đen với mình với 2cm nha. Và cũng chúc mừng sinh nhật của 2cm. Chúc ông thêm tuổi mới. Bớt gạ tôi lại. Đã mày. Bớt đi chịch gái bậy bạ. Đã mày. Bớt dụ dỗ con người ta lại nha. Trời ơi, đâu ra đã dữ trời. Đây, mời anh em ăn nha. Đó. Ngon anh em. Ủa này bà làm á hả? Làm nào ạ? Xúc xích nữa nè. Nào ạ? Trong cái lúc anh hận dỗi á. Cái này cái gì vậy? Nó ra củ quả. Ngon lắm anh em ơi. Cái này nó không có Tôi cay. tưởng đâu bữa nay bà không nhớ là bà xong với tôi vậy. Tối nay tôi cho bà sập giường luôn. Đặt dần lẫy. Tối nay có cho sập giường không? Im đi. Ngon lắm mày. Dạ. Làm như nít đó. Năm có một lòng nữa mày. Ngày này ông ra đào là cái ngày trời mưa nè, thấy không? Mời anh em nha. Trứng gà nữa này. Mua cái này hết nhiêu à? Nó gì đâu. Nãy làm tao mượn kia 30.000 mày. Cái gì vậy? Làm sinh nhật. Làm sinh nhật gì 30.000 mày? Đủ rồi. Nguyên từng tiền đó. Ngon. Ngon lắm anh em ơi. Cọng mì nó mềm mềm nhưng mà nó không có bị rã đó nha, nó còn dai lắm nha. Cọng mì này rất là dai luôn. Quá ngon. Mình làm sinh nhật trong nhà nghỉ gì đâu. Tí đi. Đã mày. Tôi có đem giấy chứng minh nữa nè. Có không? Đó. Ăn Sao trứng mà? nè, ăn trứng nè. Có rồi. Ăn cho mày ăn. Tay trái nữa. Đổi bên không? Cái này tao là cha. Cha nữa chứ. Trả tiền đây. Giận. Có quà không? Wow. Nè. Ăn bánh sinh nhật coi. Hỏi lấy ánh đàng hoàng. Bánh sinh nhật của nó bự quá anh em ơi, bự quá. Hạnh phúc không? No. Vuốt. Bánh sinh nhật ngon. Đã. Ăn mắc cổ luôn à. Tưởng nào bữa nay ngày cuối của tôi rồi chứ. Ngày cuối là cái gì? Là bữa nay là ngày đẻ đó, cũng là ngày mắc nữa hả? Yeah. Thì cái clip của mình đến này là kết thúc rồi. Nếu mà người thấy hay cho mình một like, một share, vào lượt đăng ký ủng hộ hai tụi mình nha. Bây giờ thì bye bye. Nhớ chúc mừng sinh nhật tôi nghe. Nghe mệt quá nhắc hoài.